Hello mọi người, hôm nay tụi mình lại tiếp tục build PC cho khách. Nhưng mà đơn hàng này siêu đặc biệt luôn. Chuyện là có cô chú đó đến build PC. Mà khi nói về nhu cầu sử dụng ra á, thì lạ lắm. Cô chú bảo là mua PC gì mà gaming á. Thì mình cũng bất ngờ luôn mà. Nhưng mà sau khi nghe cô chú tâm sự thì mới biết là con của cô chú muốn trở thành game thủ chuyên nghiệp, nên cô chú đầu tư luôn. Đây chắc hẳn cũng là ước mơ của nhiều bạn trẻ lắm đây đúng không? Còn bây giờ thì chiêm ngưỡng bộ PC này nha.